Chị Hoa biết chúng ta không có quan hệ huyết thống thì vui vẻ kéo mình nằm xuống giường luôn. Nhóc Chen ơi, lại đây chơi với chị nào. Chị chờ lâu lắm rồi đấy nhé. Giọng chị ấy đầy cuốn hút làm mình ngẩn ngơ luôn. Mình cứ thế mà bị cuốn theo, không cưỡng lại nổi. Vừa về nhà, mẹ mình ném ngay chìa khóa xe cho mình. Chị con sắp đến sân bay rồi đấy. Có háo hức không nào? Mình có háo hức gì đâu mà. Nhóc này, miệng cứng hơn cả đá luôn. Nhanh thay đồ rồi ra sân bay đón chị con đi. Đến sân bay rồi, mình liếc mắt đã thấy chị Liễu Hồng Yên giữa đám đông. 2 năm dưới không gặp, chị ấy càng xinh đẹp dạng người hơn. Lúc đó, chị Liễu cũng nhận ra mình. Chị bước tới với đôi chân dài siêu ấn tượng. Nhóc Chen, lại đây để chị ôm cái nào. Mình còn chưa kịp phản ứng, thì chị ấy đã lao tới ôm chầm lấy mình luôn. Chị ơi, đừng mà, mình lớn rồi, không phải trẻ con nữa đâu. Ít nói nhảm đi, để chị ngắm nghía chút nào. Chị Liễu Hồng Yên ôm mình, thì thầm bên tai mình rằng, nhóc Chen, 2 năm rưỡi không gặp rồi. Có nhớ chị không hả? Bị chị xinh đẹp ôm giữa bao người nhìn, làm mặt mình nóng ran hết cả lên. Chị ơi, xung quanh nhiều người nhìn lắm. Chúng ta thế này không ổn đâu. Chị Liễu Hồng Yên tự tin đáp lại. Không ổn gì chứ? Để chị xem ai dám nói gì nào. Vừa nói xong, mấy anh xung quanh đang lườm nguýt, liền quay mặt đi chỗ khác ngay. Đúng là chị ấy vẫn bá đạo như ngày nào. Mình thật sự khâm phục luôn. Biết thế là tốt. Nhưng chị ơi, chị có thể đồng ý với mình một chuyện không? Chuyện gì nào? Lần sau đừng lao vào người khác mạnh thế nữa nhé. Chị Liễu Hồng Yên nghe xong, mặt đỏ ửng lên. Chị đưa tay véo nhẹ tai mình. Nhóc này gan to rồi ha. Dám trêu chị thế à? Chị ơi, mình sai rồi. Nhẹ tay chút, đau quá. Xem lần sau còn dám trêu nữa không? Không dám nữa. Chúng ta về nhà thôi nào. Bố mẹ còn đang chờ chúng ta về ăn cơm đấy. Lần này tha cho nhóc, nhanh về nhà nào. Về đến nhà, bàn ăn đã đầy ắp món ngon rồi. Mẹ mình nghe tiếng động, bước ra từ bếp. Chị Liễu Hồng Yên chạy tới ôm chầm mẹ. Mẹ ơi, con nhớ mẹ lắm luôn. Con ngoan, ngồi xuống đi nào. Hôm nay mẹ làm toàn món con thích đấy. Ngồi vào bàn ăn, bố mẹ cứ gắp thức ăn cho chị Liễu mãi. Chắc quên luôn mình là con trai trong nhà rồi. Chị Liễu cũng nhận ra điều đó, liền gắp thức ăn cho mình liên tục. Mẹ ơi, nhóc ấy tự ăn được mà. Không cần gắp cho đâu. Con trai thì không nên nuông chiều quá. Sau này ai mà thương nó như con được chứ? Nghe thế, mặt chị Liễu đỏ ửng lên. À đúng rồi, Hồng Yên này, con ở nước ngoài mấy năm. Đã có bạn trai chưa vậy? Dạ chưa, tạm thời con chưa nghĩ tới ạ. Mẹ mình nhìn chị Liễu đầy ẩn ý. Hồng Yên, con thấy nhóc Chen nhà mình thế nào? Em ấy thì cũng ổn ạ. Trông đẹp trai, cao giáo. Tính tình cũng vui vẻ nữa. Chị Liễu khen mình thế đấy. Vui vẻ thì có ích gì đâu. Cả ngày chỉ biết nghịch mấy thứ hoạt hình. Đồ ngon bày trước mặt, mà chẳng biết tận hưởng. Mẹ lo cho nó sốt cả ruột. Thôi Hồng Yên này, tí nữa bố mẹ ra ngoài có việc. Chắc 5 tiếng mới về được. Hai chị em tự chơi nhé. Nói xong, bố vỗ vai mình. Ý bảo mình phải nắm bắt cơ hội này. Bố mẹ vừa ra khỏi nhà, chị Liễu Hồng Yên liền lộ bản chất thật. Chị chạy thẳng vào phòng mình, rồi chiếm luôn cái giường của mình. Chị nhìn mình, rồi nói một cách đầy ẩn ý. Nhóc Chen, chị ngồi máy bay lâu lắm rồi. Người ngợ mê ẩm hết cả. Lại đây giúp chị xoa bóp chút đi nào. Mặt mình đỏ bừng lên, ngập ngừng một chút, rồi bước tới hỏi. Chị ơi, chị đau chỗ nào vậy? Chị đau khắp người luôn ấy. Em muốn xoa chỗ nào cũng được nhé. Nghe thế, mình nuốt nước bọt cái ức, mắt cứ đảo lung tung không kiểm soát. Chị Liêu thấy vậy, không những không ngại, mà còn trêu thêm. Nhóc Chen, em đang nhìn gì đấy hả? Chị là chị của em đấy nhé. Đừng có nghĩ linh tinh nha. Chỉ có hai chị em mình ở đây thôi. Em mà làm gì, chị biết cản sao nổi. Chị ơi, chị bình thường chút đi được không? Đừng làm em hoang mang nữa mà. Lúc này mình đã rối hết cả lên. Nếu không phải lớn lên cùng nhau, thì chắc mình không kìm được mất. Chị Liễu hừ một tiếng, rồi bảo. Còn không phải tại em nhìn chị rồi nghĩ lung tung sao? Nhìn cái kiểu này, chắc em xem mấy thứ kỳ kỳ nhiều rồi. Đưa điện thoại đây cho chị. Chị kiểm tra lịch sử duyệt web của em cái nào.
Nghe vậy, mình vội thanh minh. Không, làm gì có chuyện đó chứ. Dù nhiều người hay tìm hiểu mấy thứ đó, nhưng em thì trong sạch lắm, chưa xem bao giờ. Chị Liễu nhìn mình chằm chằm, rồi bất ngờ tỏ ra ngạc nhiên. Nhóc trên, em bảo chưa xem bao giờ thật hả? Hay là em thích con trai luôn rồi? Sao mà có chuyện đó được chứ? Em thích con gái bình thường mà. Vậy em nói xem, em thích kiểu con gái thế nào? Chị Liễu vẫn nhìn mình với ánh mắt nghi ngờ. Có vẻ chị ấy chưa tin mình hoàn toàn. Thôi được rồi. Đằng nào cũng vậy, mình nói luôn cho rõ vậy. Xấu hổ thì xấu hổ, còn hơn bị hiểu lầm lung tung. Em thích kiểu con gái như chị vậy đó. Vừa xinh đẹp, dáng chuẩn, lại còn biết quan tâm người khác nữa. Không lẽ nào, không lẽ nào. Nhóc này, thật sự thích chị sao nổi. Lúc này tim chị Liễu đập thình thịch. Dù chị ấy cũng quý, cậu nhóc lớn lên cùng mình từ nhỏ, nhưng chưa bao giờ nghĩ mình sẽ nghe cậu ấy nói vậy. Rồi chị Liễu vẻ mặt kiêu kỳ. Nhóc này, hóa ra là thích chị thật à? Nhưng chị đây không dễ theo đuổi đâu nhé. Cái gì cơ? Ý em là thích kiểu con gái như chị thôi, chứ không phải chị đâu mà. Hừ, giải thích là che giấu. Che giấu là sự thật. Đừng có cứng miệng nữa đi. Nếu nhóc Chen đã thích chị, thì chị cho em cơ hội đi phố với chị nhé. Chị Liêu đúng là biết nắm bắt thời cơ. Chị muốn nhân dịp này gần gũi thêm với mình. Chẳng bao lâu sau, hai chị em đã đến trung tâm mua sắm lớn nhất. Chị Liễu tự nhiên khoác tay mình. Nhóc ngoan, đi cửa hàng quần áo với chị nhé. Quần áo ở nhà mặc không đủ nữa rồi. Được thôi, đến mình đồng ý ngay lập tức. Hai chị em tay trong tay, chẳng mấy chốc đã đến trước cửa hàng nội y. Chị Liễu dừng lại. Chị ơi, không phải đi mua quần áo sao? Sao chị dừng lại vậy? Nhóc này, em đúng là chẳng hiểu gì cả. Quần áo chị nói chính là nội y đấy. Nhóc ngốc này. Chị Liễu vừa trêu vừa kéo mình vào trong. Đây là cửa hàng nội y nữ mà. Mình là con trai, và không tiện lắm đâu. Thấy mình cứ ngập ngừng như vậy, chị Liễu cười nghiêng ngả luôn. Rồi chị kéo mình vào trong luôn một mạch. Vào trong cửa hàng, nhìn cảnh tượng hoàn toàn mới mẻ trước mắt. Dù mình dày dặn thế nào cũng phải đỏ mặt. Muốn nhìn đi chỗ khác, mà mắt cứ tự động liếc qua. Thật là khó xử quá đi. Đã thế, điều làm mình ngại hơn nữa là chị Liễu còn chọn một món đồ. Chị đưa món đồ đó lướt qua trước mặt mình. Nhóc Chen, em thấy cái này hợp với chị không? Chị Liễu Hồng Yên nhìn mình với ánh mắt chờ mong. Dưới cái nhìn của cô nhân viên, mình liếc qua vội vàng, rồi nhanh chóng đáp, đẹp lắm, đẹp lắm. Rất hợp với chị luôn. Nghe được câu trả lời ưng ý, chị Liễu vui lắm. Chị quay sang cô nhân viên, chị ơi, lấy giúp em sashi lớn nhất nhé. Em muốn thử một chút. Trời ơi, không ngờ chị mình lại ấn tượng thế này. Dù cũng đoán được đôi chút, nhưng nghe chị nói thẳng ra, vẫn làm mình ngỡ ngàng thật đấy. Thấy ánh mắt sững sờ của mình, chị Liễu bỗng muốn trêu mình thêm. Nhóc Chen, ánh mắt gì thế kia? Hay là em muốn tự tay giúp chị thử luôn hả? Đâu có chuyện đó được chứ. Dù trong lòng cũng hơi tò mò thật, nhưng ở chỗ đông người, mình phải giữ hình tượng chút. À ha, nhóc Chen này, trông em đáng yêu ghê. Nếu muốn thật thì về nhà rồi nói tiếp nhé. Nhóc Chen, em giúp chị chọn vài món nữa đi, chị đi thử đây. Em có muốn qua xem không? Mình không muốn xem đâu, để mình đi chọn đồ cho chị. Chị Liễu Hồng Yên bước vào phòng thử đồ. Lúc này, từ phía sau mình vang lên một giọng nói. Lưu Cảnh Thần, sao cậu lại ở đây vậy? Mình quay lại nhìn. Thì ra là Lưu Hân Nghiêm, hòa khối lớp mình. Vì mình đẹp trai, lại học giỏi nên ở trường có khối người thích. Và cô bạn Lưu Hân Nghiêm này cũng là một trong số đó. Thấy mình xuất hiện ở cửa hàng nội y nữ, Lưu Hân Nghiêm ngạc nhiên lắm luôn. Chẳng lẽ nam thần của mình có bạn gái rồi sao? Nếu tin này lan ra trường, chắc cả tỷ cô gái ở trường sẽ cảm thấy tan nát cõi lòng mất. Câu hỏi của Lưu Hân Nghiêm làm mình hơi lúng túng. À, mình đi cùng chị mình mua đồ thôi mà. Không còn cách nào khác. Mình đành nói vậy. Nghe thế, Lưu Hân Nghiêm thở phào nhẹ nhõm. May quá, nam thần chưa bị ai cướp mất. Không thì mình buồn lắm luôn. Mình và Lưu Hân Nghiêm trò chuyện được vài câu, thì chị mình xong việc, chị bước ra từ phòng thử đồ. Nhóc Chen, cô bạn này là ai vậy? Chị Liễu Hồng Yên thấy mình nói chuyện với một cô gái xinh,
Lòng hơi ghen ghen một chút, chị cảm giác như thứ quý giá của mình bị ai đó nhòm ngó. Dù cô bạn này không xinh bằng chị, dáng cũng không đẹp bằng, nhưng vẫn thấy không thoải mái lắm. Chị ơi, đây là bạn cùng lớp của em thôi. Tình cờ gặp ở đây ấy mà. Chị Liễu Hồng Yên tự nhiên bước tới, khoác tay mình luôn. Rồi chị kiễng chân lên, hôn nhẹ lên má mình một cái. Chào bạn nhé. Mình là chị của nhóc Chen đây.